Phân hữu cơ trùng quế 01, bón lá và tưới gốc, phục hồi cây yếu, bật chồi ra dễ, chai 500ml. Mô tả phân hữu cơ 6 sinh bao trùng quế không một giúp cây đâm tược, này trồi mới, phát triển mạnh bộ lá, thân, cành trong giai đoạn tăng trưởng, phục hồi cây suy yếu, cần cỗi thời kỳ tạo tán, sau ra hoa và thu hoạch của ớ, dùng được cho hoa, cây kiểng, rau màu và cây ăn trái, có chức năng chính trong giai đoạn ươm mầm cây con, giúp cây sinh trưởng, phát triển bộ lá và dễ mạnh mẽ cách sử dụng bón thúc trong thời kỳ cây con đẻ nhánh, vươn lóng, phát triển thân láng, cây hoa kiểng hoa lan, hoa sứ, hoa hồng, đào mai, rau cải.